Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Vân Mộc bằng sức mạnh của mình đã phá vỡ được cửu hàn khốn thiên tỏa của Hàn Thiên Vũ, khiến mọi người đều kinh ngạc. Không ngờ cảnh giới tam chuyển hợp nhất như hắn mà lại có thể đánh bại hộ thể của Vũ Tiên cảnh. Sau đó trận chiến lại tiếp tục, hai thân ảnh đứng giữa sấm sét, trường kiếm va vào nhau tạo thành những âm thanh vô cùng đáng sợ. Vân Mộc mặc dù cảnh giới vẻn vẹn tam chuyển hợp nhất nhưng có lôi xà kiếm trong tay, đã thực sự trở thành một trợ thủ đắc lực của anh ta. Vạn kiếm quy nhất. Lời nói vừa dứt, Vân Mộc ra tay cùng ba thanh kiếm sức mạnh vô biên khiến toàn bộ thân thể Hàn Thiên Vũ bay lên không. Trước mặt hắn bỗng xuất hiện một khối băng cầu màu xanh. Một tiếng đùng vang lên, băng cầu đó rơi xuống như một tia chớp rồi nổ tung tức khắc. Vân Mộc với lôi xà kiếm đã tạo thành một tấm khiên chắn vững chắc, thân thể bất động, uy lực trực tiếp bộc phát. Xung quanh đó, mọi người phải rút lui để tránh vụ nổ khủng khiếp này. Nhìn thấy Vân Mộc không ngừng lui về phía sau, Hàn Thiên Vũ lạnh lùng nói: "Ngươi chỉ có thế thôi sao?" Vân Mộc lau máu ở khóe miệng, cười lạnh nói: "Hổ không thể hiện sức mạnh, ngươi cho rằng ta là mèo bệnh phải không?" Thấy thế Hàn Thiên Vũ cười nhạo: "Vậy ngươi thể hiện thực lực của mình đi, cho ta xem." Nhanh chóng Vân Mộc nắm chặt lôi xà kiếm, cửu sắc nguyên khí hội tụ xung quanh thành tạo một vòng tròn dung hợp với người hắn. Hắn liền hô lớn một tiếng: "Cửu nguyên gia trì thân thể ta, cửu nguyên tụ thời tiết, thiên địa nguyên khí, bảo." Cùng lúc đó, lôi điện bao quanh quan tài lúc này đã bị Vân Mộc hút vào và hấp thụ hoàn toàn, thậm chí tốc độ hoạt động của nó cũng trở nên chậm hơn. Bỗng dưng lôi điện đó lại biến mất, cửu nguyên quanh cơ thể Vân Mộc chuyển động nhanh như vũ bão. Hàn Thiên Vũ lập tức hét lên một tiếng: "Đánh đòn phủ đầu!" Hắn lúc này không thể đứng im nữa, chỉ cần Vân Mộc ra chiêu cuối là hắn sẽ bị thương. Vân Mộc toàn thân đột nhiên dừng lại, lôi xà kiếm trong tay hắn bắn ra kết nối với linh hồn của cửu nguyên cường bạo. Cho dù hắn và mọi người ở khoảng cách rất xa nhưng họ vẫn bị bao phủ trong luồng khí đen tối và hư vô, mất đi mọi giác quan. Chính bọn họ cũng cảm nhận được rằng uy lực thân thể của Vân Mộc đã tăng lên rất nhiều lần so với lúc ra tay lấy mạng Tước Thải Y. Đã bao lâu rồi anh ta mới hấp thụ được sức mạnh của Bổ Thiên Thạch và Vạn Biến Chi Thụ, mới có thể dung hợp kiếm tâm với sức mạnh của chính mình đến mức như vậy. Quay ra Hàn Thiên Vũ cảm giác thấy quanh thân mình có từng đạo kiếm khí cực kỳ sắc bén bộc phát, trực tiếp khuấy động lưu ly kim thân của hắn. Hàn Thiên Vũ chợt phát hiện ra sức mạnh trên cơ thể mình tiêu biến dần, lưu ly kim thân là chỗ phòng thủ, nếu nó biến mất, tính mạng của hắn sẽ bị đe dọa. Trong khắc này, hắn bỗng gầm lên, trong tay băng kiếm một chia làm hai, hai chia làm bốn, bốn thành 8, tốc độ tách ra càng lúc càng nhanh. Cặp trường kiếm màu xanh băng đó tạo thành kiếm trận ngay lập tức tiêu diệt đám người xung quanh. Chỉ là tất cả âm thanh từ mọi hướng đều là tiếng vù vù của trường kiếm, không hề có tiếng xuyên qua da thịt. Thế nhưng đột nhiên, một tiếng thở dài vang lên, thanh kiếm mà Hàn Thiên Vũ biến hình đã đâm trúng vào Vân Mộc. Đến đây là hết tập 304 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.